xin chào mọi người, mình là Quỳnh Anh. Mình là học viên khóa Pre-Senior của thầy Hân Hoàng tại The IELTS Workshop. My name is Hein and I'm from the senior course at the IELTS Workshop. Xin chào tất cả mọi người, mình tên là Nguyễn Ngọc và hiện tại thì mình đang là học viên của khóa Junior. Xin chào mọi người, em tên là Đặng Quang Huy và em là học viên của lớp Senior 102. Em là Thanh Vân, hiện em đang là học viên khóa Junior tại The IELTS Workshop. Mình là Hoàng Thanh Chúc, năm nay mình 20 tuổi và mình đã theo học được 2 khóa của The IELTS Workshop. I think all teachers at the IELTS Workshop are so dedicated and beautiful. Miss Phương Anh and Miss Thu Thủy who made deep impression on me. Miss Phương Anh, she is very funny. Miss Thu Thủy who taught me in pre-senior course. She has lovely face with her charming voice. Đối với mình thì trung tâm đã truyền động lực cực kỳ lớn trong học tiếng Anh thông qua việc truyền đạt vô cùng hấp dẫn và sinh động. Em siêu hâm mộ thầy Tùng luôn. Em xem rất nhiều video của thầy rồi. Xem các cái chương trình thầy tham gia ở trên VTV7. Em rất thích thầy. Còn thầy Việt Anh thì thầy thường gắn các bài giảng với lại các trò chơi tiếng Anh. Nhờ vậy mà em cảm thấy rất là vui khi mà em học bài. Thầy Duy Anh thì thầy là một người rất là đáng yêu, rất là gần gũi với học sinh, rất là tâm lý. Và thầy luôn biết cách làm cho học sinh cảm thấy rằng là mỗi buổi học thì đều là một cái buổi mà rất là vui, được giải trí chứ không chỉ có thể là học không đâu. Và đặc biệt thầy còn làm slide rất là đẹp. Những cái slide của thầy nó làm cho cái bài giảng của thầy dù là kiến thức nó có khó đến mấy thì nhìn một cái slide đáng yêu như thế thì bọn em cũng cảm thấy rằng là cái việc học nó dễ dàng hơn rất là nhiều. Trong đó thì mình ấn tượng nhất đó chính là anh Hưng. Anh hiện đang là giảng viên của khóa Pre-Senior mà mình đang theo học. Khác với những tiết học khó khăn khác thì khi đến với tiết học của anh thì mình cảm thấy thời gian trôi qua rất là nhanh, bởi vì anh luôn mang cho mình những năng lượng tích cực và truyền cho mình cái sự yêu thích tiếng Anh. Cuối tuần em vẫn hay lên xem livestream của các thầy cô chữa đề ở trong group thầy Tùng Passing Food để vẽ rất nhiều các thầy cô luôn. Tại vì dịch nên bọn em không thể quay trở lại trung tâm để học được. Tuy nhiên thì bọn em vẫn học online. Em rất là mong muốn một ngày Hà Nội sẽ hết dịch thật sớm để bọn em có thể đến trung tâm và học tiếng Anh cùng với các thầy các cô ạ. On Teachers' Day, I just want to give my best wishes to my teachers. I wish you are more beautiful, successful and always happy. Nhân ngày 20 tháng 11 thì mình xin gửi lời cảm ơn, lời biết ơn sâu sắc nhất đối với các anh chị giảng viên cũng như các anh chị TA đã giúp chúng mình tiến bộ từng ngày và có thể hoàn thành ước mơ IELTS của chúng mình. Em xin kính chúc các thầy giáo, cô giáo có thật nhiều sức khỏe, thật hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. Và em cũng xin chúc các thầy cô có được nhiều sức khỏe và may mắn trong cuộc sống cũng như là công việc. Thank you for being a wonderful teacher, Mr. Hân. Happy Teachers' Day.